Xin chào anh chị và các bạn lại quay trở lại với video tiếp theo của em trên kênh Tuấn Nguyễn Food. Trong video ngày hôm nay thì em xin phép chia sẻ đến anh chị và các bạn cách em làm món khoai tây que chiên ăn rất là giòn và ngon. Đây là một trong những món ăn vặt mà đội trẻ con rất là thích. Anh chị và các bạn nào nếu mà cảm thấy thích thì có thể thực hiện nhé. Để thực hiện được cái món khoai tây que chiên này thì em sử dụng ở đây là 2 củ khoai tây tương đương với lại 300g. Em đã gọt vỏ tinh tươm ra đi rồi. Ngoài ra em sử dụng thêm một ít rau mùi cộng với lại 2 thìa canh bột bắp và 1 thìa cà phê bột lở cộng với 1/3 thìa cà phê hạt tiêu nữa. Trước tiên để thực hiện được món khoai tây chiên này thì em sẽ đi thái nhỏ phần khoai tây của em ra để em đi luộc cho nó nhanh nhé. Sau khi phần khoai tây đã luộc được khoảng tầm 15 phút và nó đã chín nhừ rồi thì em sẽ vớt ra nhé. Anh chị sẽ cho thêm vào cho em 1/3 thìa muối, 1/3 thìa cà phê hạt tiêu. Sau đó anh chị sẽ dằm dừa cho em nhé. Sau khi đã dằm dừa được ra như thế này rồi thì em sẽ cho vào đây 1 thìa bột lở, 2 thìa canh bột bắp nhé. Có một ít rau mùi nữa. Và anh chị và các bạn sẽ đảo đều lên cho em. Sau khi mà nhào xong bột rồi thì bây giờ em sẽ đi nặn que nhé. Để nặn được que thì anh chị sẽ sử dụng cho em một cái thước dài như này nhé. Chúng ta sẽ cắt ra những cái phần thừa đó mà chúng ta sẽ bỏ đi. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành cắt que nhé. Sau khi đã nặn xong các que rồi thì bây giờ em sẽ tiến hành em chiên nhé. Em sẽ cho vào đây một ít dầu ăn. Chiên khoai tây này ngon thì anh chị sẽ cho ngập dầu vào cho em. Sau khi dầu nóng già lên rồi thì anh chị sẽ cho khoai tây vào cho em nhé. Đây mời anh chị này. Rất là ngon. Còn tan luôn. Chúng ta sẽ chấm cùng với tương ớt. Với cách làm như này thì phần khoai tây ăn rất là giòn và ngon anh chị ạ. Cảm giác rất là thích. Anh chị nào mà cảm thấy thích thì có thể thực hiện nhé.
Video của em đến đây đã kết thúc rồi. Cảm ơn anh chị và các bạn đã theo dõi video của em nhé. Nếu cảm thấy video của em hữu ích thì nhớ bấm đăng ký kênh để ủng hộ em nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh chị trong những video tiếp theo.